đẹp, quá đẹp. Nó bắn trên cầu xuống luôn, bắn trên cầu luôn mà. Bạn thấy không, trên cầu nó bắn luôn á, chứ không phải dưới sông nữa đâu. Chỉ đáy cầu thì nó thả lửa xuống. Dạ, trên cầu nó bắn thì nó theo quá trời luôn. Wow, quá đẹp, quá đẹp. Còn khoảng 4 phút nữa.